Đồng Nai quê mình vào những ngày tháng tư này, trời nắng gay gắt dữ lắm. Những nương rẫy của bà con ở xa suối không có giếng tưới là hầu như không trồng được gì luôn. Khu đất gần nhà đợt trước nhà mình trồng bắp, trong lúc làm vườn nhổ cỏ mình phát hiện ra một vài cây bụt giấm mọc hoang nên cố tình chừa lại. Vậy mà sau khi thu hoạch bắp xong thì những cây bụt giấm này cũng phát triển ra hoa kết trái đỏ rực luôn, cực kỳ đẹp. Cây bụt giấm mọc tự nhiên có khá nhiều ở các vùng quê Đồng Nai và các tỉnh miền Đông Nam Bộ. Những bông hoa bụt giấm có màu đỏ rực tự nhiên rất đẹp. Ngoại hình thân, lá, hoa, quả và cả công dụng của cây bụt giấm nữa khá giống với cây atiso đỏ ha. Nhưng nếu tinh ý và với những người nông dân có kinh nghiệm thì rất dễ nhận biết đài hoa atiso đỏ thì có màu đỏ, còn phần đài hoa của cây bụt giấm thì có hình răng cưa màu xanh. Một điểm khác biệt nữa là phần đỉnh chóp hoa atiso đỏ thì xòe ra, còn phần đỉnh chóp hoa bụt giấm thì cụp vào. Còn ở chỗ mọi người có trồng loại cây này không? Nếu có thì mọi người thường gọi đây là cây gì? Nhớ để lại bình luận cho mình biết với nha. Còn bây giờ thì mời mọi người cùng thu hoạch cây bụt giấm với mình nè. Cây bụt giấm sau khi thu hoạch thì mình đem về sơ chế. Phần lá non, hạt và cánh hoa cây bụt giấm đều có thể sử dụng như một loại thực phẩm và thảo dược. Người dân quê mình thường hay sử dụng phần lá non của cây bụt giấm để nấu một số món như canh chua hoặc là làm rau gia vị. Phần hoa và hạt cây bụt giấm thì người dân thường sử dụng để ngâm rượu, hỗ trợ tiêu hóa tốt, điều trị viêm họng, viêm phế quản và nhuận tràng. Hôm nay mình dự định làm một số món bánh kẹo và siro cho tụi nhỏ giải nhiệt mùa hè nên mình chỉ sử dụng phần cánh hoa bụt giấm thôi. Cái rửa đây mình phải bụi cái bông bông phải con là cái bụi bông cỏ nóng ấy. Cả một buổi chiều cho tới tối mịt ngồi miệt mài cùng với sự trợ giúp của đứa cháu gái ngồi tách bỏ phần hạt thì mình cũng thu được gần 5 kg cánh hoa bụt giấm rồi nè. Những cánh hoa có màu đỏ rực rỡ, rất giàu vitamin C, có vị chua nhẹ và đây là vị thảo dược thiên nhiên cực kỳ tốt cho sức khỏe đó. Bây giờ thì mình rửa sạch những cánh hoa này, phơi ráo nước và chờ làm siro và một số loại bánh kẹo nha. Cánh hoa bụt giấm sau khi rửa sạch thì một phần mình sẽ phơi khô để làm trà, một phần thì mình để ráo nước, sau đó thì ướp với đường phèn để làm siro. Để làm siro thì mình đang sử dụng là 5 kg cánh hoa bụt giấm và 3,5 kg đường phèn. Mình xếp vào hũ thủy tinh xen kẽ một lớp cánh hoa bụt giấm và một lớp đường phèn. Cứ thực hiện cho đến lúc hết hoa bụt giấm và đầy hũ. Sau đó mình đóng kín hũ và để bảo quản nơi râm mát tầm khoảng 3 ngày.
Sau 3 ngày thì hũ siro hoa bột giấm của mình đã được rồi nè. Những cánh hoa màu đỏ rực rỡ rất đẹp mắt luôn. Vừa mới mở nắp thôi là hương thơm đã lan tỏa khắp căn bếp rồi đó. Mình lọc riêng phần nước cốt hoa bột giấm để làm siro. Nhớ hồi nhỏ mỗi lần đi học là kiểu gì cũng vòi vĩnh xin mẹ 1-2 ngàn đồng. Chỉ chờ khi tan trường thôi là kiểu gì cũng rủ rê mấy đứa bạn xà vào mấy quán ăn vặt hàng rong ở trước cổng trường. Nào chè, nào rau câu, mà mê nhất vẫn là những chai xanh xanh đỏ đỏ của chú bán siro đá bào. Tuổi thơ của các thế hệ 8X, 9X hồi đó chưa biết đến nước ngọt hay là các loại trà sữa như bây giờ đâu. Thức uống nhanh hồi đó chủ yếu là các loại siro được làm từ đường phèn và các vị hoa quả như thanh long, dâu tây, dâu tằm, quả nhót. Và siro hoa bột giấm như là một món quà thiên nhiên ban tặng cho thế hệ tuổi thơ Đồng Nai quê mình đó. Phần nước cốt hoa bột giấm sau khi lọc xong thì mình xên trên bếp ở lửa nhỏ. Trong quá trình xên thì mình liên tục đảo đều tay để cho không bị dính đáy nồi. Và xên cho tới khi hỗn hợp nước cốt hoa cô đặc lại, dẻo quánh thành siro thì mình nhắc bếp xuống và mình chờ nguội thì đổ ra hũ thủy tinh và bảo quản nơi thoáng mát. Về cách sử dụng siro hoa bột giấm thì mình có thể dùng kết hợp với các loại trà thảo mộc làm nhân bánh, hoặc là đơn giản nhất chính là làm món siro đá bào. Món này đảm bảo các bạn nhỏ cực kỳ thích và giải nhiệt mùa hè cực tốt luôn. Phần cánh hoa bột giấm sau khi tách nước cốt thì mình xên ở lửa nhỏ để làm mứt hoa bột giấm. Những cánh hoa có màu đỏ tươi này có vị chua nhẹ kết hợp với vị ngọt thanh của đường phèn, hỗ trợ tiêu hóa tốt, giảm mỡ máu và điều trị chứng viêm họng cực kỳ tốt luôn. Chị em phụ nữ đang có nhu cầu giảm cân thì có thể sử dụng món ăn này như một món ăn vặt này. Sau khi xên trên bếp lửa nhỏ tầm khoảng 15 phút thì những cánh hoa bắt đầu khô lại và ráo hết phần nước đường thì mình nhắc bếp xuống, đổ ra khay. Sau đó thì mình dàn mỏng và đem phơi ở nơi thoáng mát tầm khoảng 2 tiếng đồng hồ để cho phần mứt của mình được khô hoàn toàn. Trong khi chờ phần mứt hoa bột giấm khô hoàn toàn, sẵn đang có phần siro bột giấm mình nấu hồi nãy nên mình làm thêm món rau câu cho tụi nhỏ luôn. Gói rau câu thì mình mua ở ngoài chợ. 250g rau câu thì mình hòa chung với 2,5 lít nước lọc. Sau đó thì bắt lên bếp đun sôi. Đợt này thì mình nấu rau câu với 2 hương vị. Một vị là vị sữa đậu nành và một vị là siro hoa bột giấm. Khi nồi thạch rau câu sôi thì mình chia thành 2 phần bằng nhau. Vị rau câu đậu nành thì mình cho vào 350g đường phèn và 350ml sữa đậu nành. Hỗn hợp sữa vừa đủ ấm thì mình nhắc bếp xuống. Sau đó thì múc phần rau câu sữa đậu nành ra khuôn và chờ cho đông lại. Hơn 1 lít nước rau câu còn lại để làm rau câu hoa bột giấm thì mình cho vào 200g đường phèn. Lượng đường phèn đợt này mình cho vào ít là bởi vì siro hoa bột giấm thì cũng đã có vị ngọt sẵn rồi. Sau đó cho thêm khoảng 200ml siro hoa bột giấm vào, quậy tan rồi nhắc nồi rau câu xuống, đổ hỗn hợp rau câu vào khuôn và bảo quản trong ngăn mát để cho phần rau câu của mình đông lại là mình sẽ có ngay ly rau câu sữa đậu nành hoa bột giấm cực kỳ thơm ngon mát lành cho ngày hè rồi nè.
Phần mứt hoa bột giấm phơi nãy giờ cũng đã khô rồi. Bây giờ thì mình gom vào cất trong lọ thủy tinh. Mứt này mình có thể ăn ngay luôn cũng được, hoặc là để dành để dùng làm nhân bánh hoặc là một số loại kẹo nougat. Kẹo nougat là một loại kẹo được khá nhiều người biết đến, chủ yếu làm từ lòng trắng trứng, mật ong hoặc là đường và các loại hạt và mứt hoa quả. Ở quê mình thì có rất nhiều loại hoa quả và cũng trồng nhiều đậu phộng lắm, nên người lớn trong nhà thường hay làm loại kẹo này như một món ăn vặt cho mấy đứa nhỏ. Nhà nào sang hơn thì có thể thay thế đậu phộng bằng các loại hạt điều, hạt hạnh nhân, ốc chó hoặc là mắc ca. Nhà mình thì chỉ có đậu phộng thôi. Sẵn hôm nay làm mứt hoa bột giấm cho nên mình lấy một ít để làm kẹo nougat luôn. Mình cắt nhỏ mứt hoa bột giấm, cắt càng nhuyễn thì viên kẹo của mình sẽ càng ngon. Đợt trước trong vườn có một vài trái mứt và buồng chuối chín ăn không hết nên mình đem phơi khô. Nay thì lấy ra cắt nhỏ để làm kẹo luôn nè. Kẹo nougat hay còn gọi là kẹo hạnh phúc, kẹo tình yêu. Nó có tên gọi như vậy có lẽ là vì loại kẹo này rất được ưa chuộng, dễ ăn, dễ làm và nguyên liệu thì cực kỳ dễ kiếm luôn. Mọi người ưng loại hạt khô hay vị hoa quả nào thì mình cứ cho vào theo ý thích thôi. Kẹo nougat hôm nay mình làm là sự kết hợp của 4 vị: chuối, mít, hoa bột giấm và đậu phộng. Cân đo đong đếm định lượng nãy giờ mỗi loại mình sử dụng là tầm khoảng 200g. Mình bắt một chảo bơ đã nấu tan chảy lên bếp, sau đó cho những viên marshmallow vào. Mọi người có thể tự làm marshmallow tại nhà hoặc là mua sẵn ở các cửa tiệm làm bánh là đều có bán loại này ha. Mình đun marshmallow ở lửa nhỏ thôi, tầm khoảng 2 phút thì phần marshmallow đã tan chảy ra. Sau đó cho các hỗn hợp mứt hoa bột giấm, mít, chuối và đậu phộng vào. Trong đoạn này mình cần canh chỉnh mức lửa nhỏ nhất và liên tục đảo đều tay trong tầm khoảng 5 phút cho đến khi tất cả các nguyên liệu quyện vào nhau, dẻo và dính vào nhau như thế này thì mình sẽ đổ ra khuôn. Mình lót một lớp giấy nến ở đáy khuôn để chống dính và sau đó thì cho khối kẹo vào, ép thật chặt tay để tạo hình những viên kẹo theo mong muốn của mình và chờ cho khối kẹo đông cứng là mình có ngay những viên kẹo nougat, kẹo hạnh phúc cực kỳ thơm ngon, ngọt ngào cho mùa hè này rồi đó. Mời mọi người cùng thưởng thức kẹo nougat với mình nha.